Xin chào các bạn. Bệnh cúm chó là chứng bệnh nhiễm khuẩn đường hô hấp trên, do virus cúm chó chủng AH3N8 gây nên. Bệnh này rất dễ lây lan, và gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm cho sức khỏe thú cưng. Hôm nay, Dr. Vet sẽ chia sẻ cho các bạn một số thông tin về loại cúm này, để các bạn có cách phòng tránh và điều trị kịp thời cho thú cưng nhà mình. Cúm chó có giống như cúm người không? Câu trả lời là không. Cúm chó gây ra do một loại virus khác với cúm ở người, nó cũng không có khả năng lây lan từ động vật sang người. Tuy nhiên nó rất dễ lây lan cho những con vật cùng loài. Nước bọt, dịch mù là những con đường lây bệnh cúm chó trực tiếp. Virus cúm chó tương đối mới, hầu hết những con chó chưa có khả năng miễn dịch, nên virus càng có nhiều điều kiện để phát triển. Những con chó khỏe mạnh, ngay từ lần đầu tiếp xúc với mầm bệnh, đều mắc và lây bệnh cho những động vật khác. Con đường lây bệnh này khá giống với con người, do đó bạn nên cách ly thú cưng của mình nếu nó đang bị bệnh. Triệu chứng bệnh cúm ở chó. Bệnh cúm chó có thể xảy ra bất cứ thời điểm nào trong năm. Nhiễm virus cúm chó thường giống với viêm khí quản truyền nhiễm ở chó, gây ra bởi một hoặc nhiều bệnh nhiễm trùng do vi khuẩn hoặc virus, bao gồm Bordetella bronchiseptica và Paren da virus. Dấu hiệu của bệnh cúm chó là ho, sổ mũi, sốt, lờ đờ, chảy nước mắt và chán ăn. Tuy nhiên, không phải tất cả các con chó nhiễm bệnh đều có các triệu chứng trên. Trong đó, dấu hiệu lâm sàng phổ biến nhất của cúm chó là ho kéo dài trong khoảng 10 đến 21 ngày và điều trị bằng kháng sinh và thuốc giảm ho không hiệu quả. Chảy máu ở mũi hoặc mắt cũng là dấu hiệu thường thấy khi mắc cúm chó. Nhiều con chó bị chảy nước mũi và sốt gần 40 độ C. Hầu hết các con chó nhiễm bệnh có thể phục hồi trong vòng 2 đến 3 tuần. Tuy nhiên, ở mức độ nặng, chó thường bị chết. Tỷ lệ chết từ 1 đến 5%, hoặc cũng có thể lên đến 8%. Sự bội nhiễm vi khuẩn là nguyên nhân chính dẫn đến tử vong. Cách phòng tránh bệnh cúm chó. Hầu hết các con chó đều dễ bị nhiễm bệnh cúm và căn bệnh này rất dễ lây lan. Cúm chó được cho là lây lan chủ yếu thông qua các giọt hô hấp, được tạo ra trong quá trình ho và hắt hơi từ những con chó bị nhiễm bệnh, hoặc qua tiếp xúc với bề mặt bị ô nhiễm. Vì thế, có thể phòng bệnh cúm chó bằng các phương pháp sau. Chăm sóc nuôi dưỡng chó chu đáo, đảm bảo cung cấp đủ dinh dưỡng cho chó. Cần thực hiện tốt công tác vệ sinh thú y. Tiêm vaccine định kỳ phòng bệnh cúm cho chó. Theo đó, tiêm lần đầu vào lúc 6 đến 8 tuần tuổi, sau đó cứ mỗi năm tiêm một lần, cùng với các loại vaccine phòng bệnh ke, parvo, viêm gan truyền nhiễm, vân vân. Quản lý bầy đàn tốt là cách để tránh lây lan bệnh giữa những con chó với nhau. Cần vệ sinh, tiêu độc chuồng nuôi và môi trường xung quanh thường xuyên. Các dụng cụ chăn nuôi, chuồng nuôi và môi trường xung quanh cần sát trùng định kỳ. Người chăm sóc, nuôi dưỡng chó cần chú ý giữ gìn vệ sinh thú y. Trong trường hợp phát hiện các dấu hiệu bệnh cúm chó, phải cách ly chó bệnh trong quá trình chẩn đoán và điều trị. Khi dịch bệnh xảy ra, cần tuyệt đối cách ly chó bị bệnh để hạn chế vật bệnh bài tiết mầm bệnh. Làm gì khi thú cưng nhà bạn mắc bệnh cúm chó? Nếu nghi ngờ thú cưng mắc cúm chó, bạn nên ngay lập tức đưa chúng tới gặp bác sĩ thú y. Các bác sĩ sẽ làm các xét nghiệm để biết rõ tình hình con chó nhà bạn đang gặp phải và đưa ra hướng giải quyết phù hợp. Bệnh cúm chó được điều trị bằng phương pháp sau: tăng cường sức đề kháng và sử dụng thuốc kháng sinh. Đây là bước quan trọng trong điều trị bệnh cúm chó, vì con vật này rất dễ mắc vi khuẩn bội nhiễm. Điều trị các triệu chứng, giảm ho, hạ sốt cho chó. Bổ sung nước, chất điện giải, các loại vitamin. Trong trường hợp con vật quá yếu, cần tiến hành truyền dịch tĩnh mạch. Cần hỗ trợ hay tư vấn thêm, các bạn có thể gọi đến số điện thoại hotline của Dr. Vet. Xin chào và hẹn gặp lại.